giới thiệu cho các bạn về biến thế hàn của máy hàn tích Omega 350DT và biến thế hàn của Omega 500DT. Cái này là biến thế cho nguồn cho bo nuôi bo hơi và nuôi tất cả các hệ thống RGBT nha các bạn nha. Và các bạn có thể nhìn thấy đây là biến thế nó khá là nhỏ nhưng nó sẽ có 3 dòng biến thế. Một là 440V, các bạn có thể nhìn thấy tem phía trên nè. Đó, 440V, 380V và 220V nha các bạn. Nó sẽ biến thế về là 8, 12 và 24V các bạn ạ. Đây. Đó. Biến thế này của máy hàn tích 350DT và 500DT nha các bạn nha. Rồi, tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về biến thế hàn của máy hàn tích Hàn Quốc Omega 350DT và 500DT. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hàng mới xin cho các bạn.